Nói cùng anh, Xuân Quỳnh. Em vẫn biết đấy là điều đã cũ. Chuyện tình yêu quan trọng gì đâu. Sự gắn bó giữa hai người xa lạ, nỗi vui buồn đem chia sẻ cùng nhau. Em đâu dám nghĩ là vĩnh viễn. Hôm nay yêu, mai có thể xa rồi. Niềm đau đớn tưởng như vô tận, bỗng có ngày thay thế một niềm vui. Điều hôm nay ta nói ngày mai, người khác lại nói lời yêu thuở trước. Đời sống chẳng vô cùng, em biết, và câu thơ đâu còn mãi ngày sau. Chẳng có gì quan trọng lắm đâu, như không khí, như màu xanh lá cỏ, nhiều đến mức tưởng như chẳng có, trước cuộc đời rộng lớn mênh mang. Nhưng lúc này anh ở bên em, niềm vui sướng trong ta là có thật, như chiếc áo trên tường, như trang sách, như chùm hoa mở cánh trước hiên nhà. Em hiểu rằng mỗi lúc đi xa, tình anh đối với em là xứ sở, là bóng dợp trên con đường nắng lửa, trái cây thơm trên miền đất khô cằn. Đó tình yêu em muốn nói cùng anh, nguồn gốc của muôn ngàn khát vọng, lòng tốt để duy trì sự sống cho con người thực sự người hơn.